Thảm cảnh mưa lũ ở Trung Quốc, không điện, không nước, ô tô nổi lênh bênh. Các ngôi làng biến thành ốc đảo sau trận đại hồng thủy ở Hà Nam. Trung Quốc sắp hứng chịu mưa bão Infa với sức tàn phá lớn hơn. Vũ Hán sắp xét nghiệm máu tìm bệnh nhân số 0. Lần đầu tiên phát hiện 33 chủng virus đã sống qua 14.000 năm ở Tây Tạng. Quân đội Myanmar bắt giam vô cớ nhiều y bác sĩ giữa lúc Covid-19 hoành hành. Mỹ không kích liên tiếp nhắm vào Taliban. Hơn 3 triệu người chịu ảnh hưởng bởi đợt mưa lũ ngàn năm có một ở tỉnh Hà Nam kể từ thứ Bảy tuần trước. Giới chức báo cáo có ít nhất 33 người thiệt mạng, bao gồm 12 người chết đuối trong tàu điện ngầm ở thành phố Trịnh Châu. Hiện 3.000 quân nhân đã hỗ trợ dọn dẹp ở 10 khu vực nguy hiểm nhất của thành phố Trịnh Châu, trong khi những địa phương khác của tỉnh Hà Nam đang chuẩn bị cho đợt lũ tiếp theo có thể ập đến bất kỳ lúc nào. Trên đường cao tốc dẫn đến thành phố Tân Hương, 2 xe tải lớn đang chuẩn bị thẳng tiến về huyện Nam Triệu, khu vực ngập lụt nghiêm trọng với hơn 500 người đang trú ẩn ở trường tiểu học. Ông Yue Zhuchen, giám đốc trung tâm cứu trợ xã hội Kai Fen Dalian, cho biết nhiều ngôi làng bị ngập lụt giống như ốc đảo và mọi người đang rất thiếu thốn thức ăn và nước uống. Hàng vạn người đã di tản ở tỉnh Hà Nam cho đến ngày 22 tháng 7. Nhiều thành phố của tỉnh ngập trong biển nước, mùa màng bị phá hủy. Thiệt hại về kinh tế ước tính đã lên tới 1,22 tỷ nhân dân tệ, tương đương 189 triệu đô la. Dự báo thời tiết khắc nghiệt có thể lan rộng lên phía Bắc, bao gồm các thành phố Tân Hương, An Dương, Hạt Bích, Tiêu Tác, đặt trong mức cảnh báo cao nhất. Ở tâm lũ Trịnh Châu, bầu trời đã trong xanh trở lại, nhưng mực nước vẫn cao đến ngang hông hoặc cao hơn. Toàn bộ đường xá đều bị ngập úng. Các đội cứu hộ đang dùng xuồng cao su chở người dân đến nơi trú ẩn, trong khi một số người cố gắng dùng ô tô để chạy lũ, dù các phương tiện nửa nổi nửa chìm dưới dòng nước. Một người dân mô tả tình trạng của mình với Reuters: "Chúng tôi không có điện, không có nước, không ai dám tắm rửa vì phải để dành nước để dội toilet." Khi cơn bão di chuyển lên phía Bắc vào hôm qua 22 tháng 7, hơn 73.000 người đã phải sơ tán khỏi thành phố An Dương. Lượng mưa ở đây đạt hơn 600 mm kể từ thứ Hai. Tân Hương, một thành phố nhỏ phía Bắc Trịnh Châu, cũng ghi nhận lượng mưa lên tới 812 mm, cao nhất từ khi cơ quan khí tượng thống kê dữ liệu. 7 hồ chứa nước cỡ trung bình ở thành phố đã quá tải, gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến các thị trấn và làng mạc xung quanh. Đến cuối ngày 21 tháng 7, hơn 470.000 người và hơn 55.000 hectare đất trồng trọt đã trở thành nạn nhân trong chuỗi trận mưa xối xả của thành phố Tân Hương. South China Morning Post đưa tin bão Infa dự kiến sẽ trở thành siêu bão khi đổ bộ vào Trung Quốc sau những ngày lũ lụt kinh hoàng ở tỉnh Hà Nam vừa qua. Cụ thể, các nhà dự báo thời tiết cho hay bão Infa có thể mang đến lượng mưa lên tới 300 mm khi đổ bộ vào miền đông Trung Quốc vào cuối tuần này và dự kiến sẽ mạnh lên thành siêu bão với sức gió tối đa ít nhất 185 km/h. Vừa qua, ảnh hưởng từ các luồng không khí bão Infa cùng với một số điều kiện khí tượng khác đã gây ra trận lũ lụt nghiêm trọng tàn phá khoảng 1.000 km trong đất liền ở tỉnh Hà Nam. Tuy nhiên, các nhà dự báo cho biết rất khó nói liệu ảnh hưởng của bão có giống nhau dọc theo bờ biển hay không vì điều kiện khí hậu và địa hình khác nhau. Theo Trung tâm Khí tượng Quốc gia Trung Quốc, lượng mưa lên tới 100 mm có thể xuất hiện trong vòng 1 giờ ở một số khu vực và lượng mưa tích lũy từ ngày 24 đến 27 tháng 7 có thể lên tới 300 mm ở Chiết Giang, Thượng Hải, Nam Giang Tô và Đông Nam An Huy. Tính đến 2 giờ chiều 22 tháng 7, Infa nằm cách Ôn Lĩnh ở Chiết Giang 690 km về phía đông nam, di chuyển về phía tây bắc với tốc độ từ 5 đến 10 km/h. Bão có bán kính 200 km với sức gió 144 km/h, giật tới 180 km/h. Nhà khoa học Lian Wannian, người dẫn đầu nhóm chuyên gia Trung Quốc tham gia vào cuộc điều tra của WHO về nguồn gốc dịch bệnh hồi đầu năm nay, cho biết Trung Quốc đang chuẩn bị tiến hành xét nghiệm các mẫu máu được lấy từ trước khi Covid-19 bùng phát. Bệnh nhân Covid-19 đầu tiên trên thế giới được báo cáo ở Vũ Hán vào ngày 12 tháng 8 năm 2019, nhưng không được công nhận là bệnh nhân số 0, vì đây chỉ là ca bệnh đầu tiên được phát hiện chứ không phải là nguồn lây đầu tiên. Nhà khoa học Lian nói thêm, việc xét nghiệm giờ đây mới được tiến hành vì theo quy định, sau khi lưu trữ mẫu máu từ 2 năm trở lên thì mới có thể tiến hành xét nghiệm và nghiên cứu.
Việc xét nghiệm có thể giúp truy tìm liệu có mẫu máu nào thu thập trước tháng 12 năm 2019 có chứa virus gây bệnh COVID-19 hay không, từ đó giúp phát hiện thêm những bệnh nhân đầu tiên ở Vũ Hán. Ông Lian khẳng định sẽ công bố kết quả nghiên cứu với các đồng nghiệp trong và ngoài nước. Năm 2015, một nhóm các nhà khoa học đã thu thập 2 mẫu băng ở cao nguyên Thanh Tạng, Trung Quốc. Qua quá trình nghiên cứu, nhóm chuyên gia hôm thứ Tư vừa công bố kết quả trên tạp chí Vi sinh vật. Theo đó, mẫu băng niên đại ít nhất 14.400 năm, chứa nhiều loại virus cổ đại chưa từng được biết đến. Ông Ji-Ping Zhong, người dẫn đầu nhóm nghiên cứu ở trường đại học bang Ohio, Mỹ, cho biết các tảng băng này được hình thành từ từ cùng với bụi cát và khí và nhốt trong đó rất nhiều loại virus cổ xưa. Sông băng ở vùng phía Tây Trung Quốc hiện chưa được nghiên cứu nhiều và mục đích của chúng tôi là muốn tìm hiểu về môi trường tự nhiên trong quá khứ. Khi các nhà nghiên cứu phân tích mẫu băng, họ phát hiện gen của 33 loại virus khác nhau, bao gồm 4 virus có họ hàng với những mầm bệnh đang được khoa học biết đến, còn lại 28 virus lần đầu tiên được phát hiện. Nhóm chuyên gia cho biết các loại virus này có bộ gen siêu nhiên, giúp chúng sống sót giữa điều kiện khắc nghiệt nhất và có thể lây lan nhanh ở môi trường phù hợp. Kể từ sau vụ đảo chính ngày 1 tháng 2, chính quyền quân sự Myanmar đã hứng chịu hàng loạt chỉ trích của cộng đồng quốc tế vì giao tranh khốc liệt, bắn tử vong hàng trăm người biểu tình và bắt giữ vô cớ hàng ngàn người khác. Mới đây, quân đội bị tố cáo đã bắt giữ nhiều bác sĩ giữa lúc Myanmar đối diện với đợt bùng phát dịch tàn khốc. Hôm thứ Năm, Myanmar ghi nhận hơn 6.000 ca nhiễm mới và 286 người tử vong, đều là những con số cao kỷ lục. Giới y bác sĩ và dịch vụ mai táng nhận định, con số thực tế còn cao hơn rất nhiều với các lò hỏa táng hoạt động hết công suất. Dù vậy, đông đảo người dân vẫn từ chối đến các bệnh viện do chính quyền quân sự điều hành, do họ phản đối đảo chính hoặc lo ngại tình trạng quá tải ở bệnh viện công. Trước tình hình đó, nhiều bác sĩ đã lập ra đường dây tư vấn bí mật cho người mắc COVID-19, thậm chí đến tận nhà thăm khám trong một số trường hợp nguy kịch. Điều này được cho là khiến chính quyền quân sự không khỏi tức giận, bởi nhân viên y tế cũng là một trong những lực lượng nòng cốt tham gia vào phong trào bất tuân dân sự phản đối quân đội. Theo truyền thông địa phương, trong nhiều tuần qua, quân đội đã bắt giữ ít nhất 9 bác sĩ tình nguyện ở 2 thành phố lớn nhất nước là Yangon và Mandalay. Có 3 bác sĩ đã bị lừa đến nơi cần khám chữa bệnh khẩn cấp, nhưng vừa đặt chân tới thì bị lực lượng an ninh còng tay bỏ tù. Trang tin Myanmar News cho biết, lực lượng an ninh ở Yangon còn được cho là đột kích bắt giữ 2 bác sĩ ở phòng khám của họ. Tổ chức Chính phủ Thống nhất Quốc gia, một chính quyền tự xưng đối đầu với quân đội, tố cáo lực lượng an ninh Myanmar đã thu giữ nhiều bình oxy, đồ bảo hộ và khẩu trang của y bác sĩ để phục vụ cho mục đích riêng. Hiện chính quyền quân sự bác bỏ những cáo buộc nói trên, nhưng từ chối đưa ra bình luận chi tiết với hãng tin Reuters. Tối ngày 22 tháng 7, Mỹ vừa tiến hành 2 cuộc không kích nhằm vào căn cứ của Taliban ở tỉnh Kandahar để thể hiện sự ủng hộ cho Afghanistan, trong khi lính Mỹ sẽ rút hoàn toàn đến cuối tháng 8. Taliban đã trỗi dậy mạnh mẽ trong những tuần gần đây và kiểm soát một vùng lãnh thổ rộng lớn. Đáp lại, trong 30 ngày qua, Mỹ đã tiến hành khoảng 6 hay 7 cuộc không kích nhắm vào Taliban, hầu hết sử dụng thiết bị không người lái. Trước đây, lực lượng Mỹ ở Afghanistan thực hiện các vụ tấn công Taliban thường xuyên hơn. Chính quyền ông Biden cho rằng đã đến lúc người Afghanistan đứng lên bảo vệ an ninh của chính mình và ông tin lực lượng vũ trang tinh nhuệ của Afghanistan sẽ làm được điều đó. Tuy nhiên, thực tế là vào thứ Tư vừa qua, tướng Mark Milley, Chủ tịch Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân Hoa Kỳ, cho biết Taliban đã chiếm được 212 quận trung tâm trong tổng số 419 quận của Afghanistan. Mặc dù Taliban chưa chiếm được thủ phủ nào của 34 tỉnh, nhóm phiến quân đã bao vây các thành phố này để làm cô lập, tê liệt quân đội Afghanistan. Giám đốc Cơ quan Tình báo Trung ương Mỹ CIA William Burns trong cuộc phỏng vấn gần đây đưa ra lời cáo buộc Nga đứng sau căn bệnh bí ẩn hội chứng Havana, tác động mạnh đến hàng chục nhà ngoại giao và nhân viên tình báo Mỹ ở Cuba, Áo và nhiều nước khác. Các triệu chứng của căn bệnh này khá đa dạng, bao gồm chấn động não, nghe thấy âm thanh lạ hoặc có cảm giác nôn nao khó diễn tả. Hôm qua, 22 tháng 7, khi được hỏi về giả thuyết Nga đứng sau các vụ tấn công bí ẩn, Giám đốc CIA bày tỏ: "Điều đó có khả năng xảy ra, nhưng thành thật mà nói, tôi không muốn đưa ra kết luận trừ khi tìm được bằng chứng cụ thể." Hồi tháng 12 năm ngoái, Viện Khoa học Quốc gia Mỹ đã gửi báo cáo cho Bộ Ngoại giao cho rằng nguyên nhân gây ra hội chứng Havana có thể là năng lượng tần số vô tuyến xung định hướng. Đây không phải là lần đầu tiên quan chức Mỹ buộc tội Nga. Vào năm 2017, Bộ Ngoại giao Nga từng lên tiếng cho rằng các lời tố cáo Moscow thực hiện tấn công bí ẩn là kỳ lạ và ngớ ngẩn. Theo Lầu Năm Góc vừa tiết lộ, 7 cựu quân nhân Colombia đã bị buộc tội ám sát Tổng thống Haiti, cũng từng được huấn luyện trong một chương trình tiên tiến của lục quân Hoa Kỳ.
Quân nhân Colombia sau khi xuất ngũ vốn đóng góp vào lực lượng đánh thuê khét tiếng ở khu vực Mỹ Latin, cũng đã từng thực hiện nhiều vụ đảo chính rúng động. Người phát ngôn Lầu Năm góc John Kirby hôm 22 tháng 7 cho biết, đến hiện tại chúng tôi xác định 7 nghi phạm từng tham gia vào các đợt huấn luyện và đào tạo do Mỹ tài trợ. Tại Haiti, cảnh sát đã bắt giữ 18 người Colombia và 2 người Mỹ gốc Haiti có liên quan đến vụ ám sát tổng thống ngày 7 tháng 7 và khiến đệ nhất phu nhân bị thương nghiêm trọng. Công cuộc điều tra chưa có bước đột phá mới. Sau một cuộc điều tra kéo dài nhiều tháng, chính quyền Madagascar thông báo đã bắt giữ 6 người, trong đó có một công dân nước ngoài, vì tình nghi âm mưu ám sát tổng thống nước này. Từ những bằng chứng thu thập được, các công tố viên cho biết những cá nhân này lên kế hoạch ám sát nhiều mục tiêu, trong đó có cả nguyên thủ quốc gia. Hôm 21 tháng 7, Bộ trưởng Bộ An ninh Madagascar cho biết 6 người bị bắt giữ bao gồm một người nước ngoài, 2 đối tượng mang quốc tịch kép và 3 công dân Madagascar. Quốc gia Ấn Độ Dương này có lịch sử chính trị nhiều bất ổn, khi Tổng thống đương nhiệm Andry Rajoelina đã lật đổ người tiền nhiệm trong cuộc đảo chính vào năm 2019. Đây là những hình ảnh kinh hoàng do camera an ninh ghi lại khi một ngôi nhà sụp đổ và bị cuốn đi giữa dòng lũ dữ. Sự việc diễn ra vào hôm qua 22 tháng 7 ở tỉnh Abravi ở ven Biển Đen, thuộc miền đông bắc Thổ Nhĩ Kỳ. Truyền thông địa phương cho biết không có ai bị thương, nhưng một người mất tích và hơn 200 người khác phải di tản khẩn cấp do nhà cửa đều bị ngập nghiêm trọng. Lũ lụt thường xuyên xảy ra ở vùng ven Biển Đen của Thổ Nhĩ Kỳ vào thời điểm này trong năm. Hồi tuần trước, ít nhất 6 người chết và 2 người mất tích trong vụ lũ quét ở tỉnh Rice. Hôm 22 tháng 7, chính quyền Bỉ thông báo số người chết trong các vụ lũ ống và lũ quét tại nước này đã lên tới 37 người và thêm 6 người mất tích. Trước đó, Trung tâm xử lý khủng hoảng của Bỉ, nơi đang điều phối các hoạt động cứu hộ và cứu trợ, cho biết số người thiệt mạng là 32 người. Đến nay vẫn chưa tìm thấy tung tích của 6 nạn nhân. Ở Đức, hơn 170 người chết và hàng ngàn người mất tích trong trận lũ lụt tuần trước. Đây được xem là thảm họa thiên nhiên tồi tệ nhất của quốc gia này trong hơn nửa thế kỷ qua. Truyền thông Nga cho biết biến chủng virus Gamma được phát hiện đầu tiên ở Brazil hiện đã xuất hiện trên một số ít bệnh nhân ở Nga. Nga gần đây ghi nhận số ca nhiễm tăng đột biến. Chính quyền cho rằng nguyên nhân vì biến chủng Delta và tỷ lệ tiêm phòng thấp. Hôm qua 22 tháng 7, Nga ghi nhận hơn 24.400 ca nhiễm mới và thêm 796 người tử vong. Trong khi đó, hiện Nga chủ yếu triển khai vaccine Sputnik bên cạnh 3 loại vaccine khác cũng đã sản xuất trong nước. Nhà chức trách Nga cho rằng cả hai biến chủng Delta và Gamma đều gây lo ngại bởi chúng lây nhiễm dễ dàng hơn và làm giảm hiệu quả bảo vệ của kháng thể. Chúng tôi sẽ cập nhật những sự kiện quốc tế mới nhất trong bản tin nóng phát sóng vào lúc 15 giờ hàng ngày trên kênh FBNC. Xin mời quý vị đón xem.